There are leaves around, and I know just the tune to accompany them, if you wish to hear it. And I know just the tune to accompany them, if you wish to hear it. Just the tune to accompany them, if you wish to hear it. Is up on top of that large rock formation. You must have seen it when you came down this road before. It's pretty high up there, isn't it? Don't worry. If you're afraid you can't make it up there, I'm sure Master wouldn't mind if you don't clean the statue. To you then. There's not much footing once you reach the statue, so be careful up there. Paimon will fly up with you and help you with those hard-to-reach areas. By the way, Kale, do you know anything about the Dendro Archon? You know, what's she like? That depends. Are you referring to Greater Lord Rukkhadevata or Lesser Lord Kusanali? Huh? Greater Lord Rukkhadevata? Oh! Is that the name of the former Dendro Archon? Uh-huh. Greater Lord Rukkhadevata was Sumeru's first Dendro Archon. She created the rainforest as well as the wall of Samiel around the desert. Her works provided a means of peaceful living for everyone. To the people of Sumeru, she's not only a symbol of wisdom, but also of power and kindness. Unfortunately, she disappeared on a great According to what Master has told me, the sages later found the newly born Dendro Archon and whisked her back to Sumeru. To celebrate the reinstatement of their lost deity, the sages dubbed her Lesser Lord Kusanali and let her reside in the sanctuary of Sarasthana. Uh-huh. Then what happened? Well, and then... I'm not too sure what happened, to be honest. Huh? You're not too sure? Yeah, I'm from Sumeru. Maybe it's difficult to discuss this topic with strangers. If that's the case, then don't worry, we understand. No, it's not that. I'm not trying to hide something from you. Besides, I don't consider you two strangers. Anyway, you two know Amber, right? Wait, Amber? You mean... Amber à?
lived in Mondstadt for a while, and she helped me a lot during that time. You could even say that she helped me become a new person. There's no one like Amber. She lives life to the fullest while always adhering to her strong sense of justice. She's ready to answer the call for action at any moment, but is also very understanding of others. She's like the spark that lights the fire in everyone's heart around her. If you ask me, she's a prime example of a true outrider. She's the first person anyone coming to Mondstadt will meet. You can't help but be enthralled by her charm and enthusiasm, causing you to fall in love with the lands of Mondstadt and... sorry. Lâu thế? Paimon thought the work of Outriders was a little different from what you just described, but one thing's for sure, you really like Amber. Sorry. I was rambling on just now. It must have sounded kind of weird. It's alright, Kale. Knowing that you're a friend of Amber somehow makes Paimon suddenly feel a lot closer to you. So, how do you know that we've met Amber? Well, after I returned to Sumeru, Amber and I have stayed in touch by writing each other letters. In one letter, she mentioned that Mondstadt was attacked by a fearsome dragon, but the city was saved by a mysterious blonde traveler and their floating companion. I knew you two were the ones she mentioned in the letter the moment I saw you. But, considering everything you've been through that day, I thought it'd be inappropriate to bring it up. So that's how you knew. Yep, so please know that you two have my complete trust, really. I wish I could tell you more about the Gender Archon, but I have been away from Sumeru for some time, and I haven't read any books. Sorry. That's alright. You've already helped us a lot. We had never even heard of Greater Lord Rukkhadevata or the Sanctuary of Surasthana until you mentioned them. Oh, I'm happy that was helpful. Ai, cô Lê. Thảo thần So đây là that's gì? why you're here. Don't mention it. We are friends after all. Alright, we have a statue to clean. You both have my Quên mất thanks. tên Thảo thần. Well, you two were up there cleaning. Nhìn như con này nhân vật 4 sao. Này chắc là nhân vật 4 sao rồi. Quả gì á? Thằng mới á? Quả Hara. Ủa, trèo đến đây nữa à? Cái gì trèo lên không nè? Sao thế? Sao để trèo lên đây ra? The wind knows me. Trên tưởng tượng à? Nhớ tới dịch chuyển lên nha. Do you think she's supposed to be greater? You might be. Well, anyway, let's get started on... Rồi anh em đi đến đất nước này chưa? That's one clean statue. Let's head down and meet up with Kale. Anh em đã đến được đất nước này chưa? Nhìn nó lâu quá. Ôi, mấy con gì nữa kìa. Kale, we're back. Chúng tôi về rồi. Welcome back. You must be tired after all that climbing. Yay, food! What kind of goodies did you bring? Hey, don't be a party pooper. It's now I prepared a nice portable dish that... whoops! No, you dropped... Not to worry. I wrapped a few layers of oiled paper around each peanut. They should be fine. Oh, Paimon nearly had a heart attack there. Để thẳng nhiều thật đấy. Those peanuts are amazing! Thank goodness you wrapped them in paper. Paimon wouldn't have been able to sleep. You really know how
want to compliment the chef since you liked it so much. I'll be sure to give you a copy of the recipe sometime. I'll even include all my personal cooking pointers. Yay! Thanks, Kale. It's hard to believe someone as diligent as you could have clumsy moments too. Về nhỉ? Oh, I guess it happens from... So, Kale, don't you think that Tainari's a little too strict with you? Tanari. He won't let you touch anything without his permission. Này có phải đọc là Paimon Tanari knocks không? stuff over all the time flying around the Traveler, but he's never said anything. No, you've got the wrong idea. I've heard the veteran rangers say the master is from some ancient and mysterious race that is... Oh, by the way, you've heard of the academia, right? Well, anyway, because Master does a lot of research on plants, but Master declines their offers every time, saying Sumeru City is too noisy. It'd be bad for my eat. Seems you already know him well. Master could obviously have a bright future in the academia. But he insists on sticking. In fact, Master's the one who... Really? Cho trải nghiệm map mới rồi nè. Speaking of Tainari, he was the one who... Paimon's still kinda upset though. He kept... Oh no, I'm sorry. Master might have been overreacting a little, but it's mostly because Paimon wouldn't stop yelling. Why? Is he going to... Hey! Đến đây là cái đến thẳng luôn, không cần phải giấy thông hành. Paimon was genuinely concerned about Hello Music nha. Hello bạn Music. Hey! Now even Bạn đã đến đất nước mới chưa? That's it! No! Don't touch me! Ây. Oh, sorry, Kale. But... No, Ở đất nước mới I này. just... Lời thoại nó lâu dã man. What's the matter? No, I'm fine. I'm sorry. I must have startled you. Oh, well, it's getting late now. Huh? What was up with Kale just now? And why is she in such a hurry all of a sudden? Look, she's practically running back. Paimon can't... Lời thoại lâu quá anh ạ. Traveler, you've returned. Yep, we're back. Have you seen Kale by any chance? Oh, Kale? Yes, I saw her go into her room just a moment ago. Oh, okay. Ok, đi thôi. Let's go. Let's go đến vùng đất mới nào. Đợi đến 8 giờ sáng hôm sau. Lại chỉnh giờ à? Trọng điểm có cái gì đấy? Không có gì hot nhỉ? Cái phiên bản này có... Phiên bản này có lấy không nhỉ? Thiếu câu hỏi gì đấy? Phát game. Cái này là cái gì nhỉ? Chưa hiểu lắm, thôi kệ đi. Này chỉnh giờ nó 8 giờ sáng hôm sau. Xác nhận. Ôi rồi, cái bạn music này viết cái gì đây? Cái gì mà Spiderman này? Do you know Marvel Spiderman? Không biết. Không biết gì về người nhện hết. Remastered. Paimon was thinking all night about what happened with Kale, and still can't figure out what the problem might be. Maybe she's in a better mood now. Let's go check on her.
it's you two. I was just about... Huh? Tighnari? What are you doing here? Where's Kale? I came to check on Kale's condition. To put it simply, she's not well. You mean she's sick? How could she be... Oh, wait a minute. Could it be because of what Paimon did yesterday? No need to worry. Something as small as you could never harm her. Kale has been... So, Tighnari, what... Let's take this Mình chơi Genshin Park với Liên minh huyền thoại rồi. Phải trèo lên giường luôn ạ. Dẫm lên người rồi này. Khiêu chiến kia là gì ta? All right, let's continue our conversation here, shall we? To be honest, I hadn't realized that you're that honorary knight from Mondstadt until Kale told me just now. I've also heard all about your deeds in Liyue and Inazuma. So, just to clarify, what I'm about to tell you about Kale is not because of who you are or your past feats. Instead, I am going to tell you because... well, because Kale asked me to. And honestly speaking, I was against Kale, but she... So, Tighnari... Right. Ever since she was a child. Elizabeth? Yes. It's a disease. At first, the afflicted may only feel mild numbness on the affected area of the skin. In its final stages, the disease... That sounds terrifying. Wait, hold on. So when Kale seemed to be acting a little clumsy earlier, it was because... Correct. That would be the effects of Elazar, which is precisely why I do not want her carrying or holding anything. With appropriate treatment, nevertherless. What? Anyway, the person... I have no idea how this doctor managed to do it. But however, Kale is a resilient... Oh, by the way, Pop... She doesn't need to apologize. Well said. I hope you'll get a chance to tell her that Kale once thought that it would be impossible... Don't worry, Tighnari. We'll take good care of her. Well, it's not too sick, though. I must admit that Kale's condition, she was interested in the work of the forest ranger. Her stamina has gotten much worse. All right. Now that I've told you about Kale's past, I think... Yeah, we'd like to do something to help Kale too. All right, but I must warn you two. The rainforest is a dangerous place, especially for someone who's still recovering like the traveler. You must follow closely and listen to every instruction. No problemo. Let's go then. We'll be looking for a plant known as lunar lotus. It's often used to help those afflicted with Elazar recover their energy. Hey, Tighnari, where exactly are we going to find this plant? Lunar lotus can be found all over the rainforest, but it often grows right here around Gandharvaville. Given the name, it sounds like we should be looking for it in the water. You are correct. Lunar lotus grows in the water. When fully matured, they look like giant blue flowers floating on the water's surface. Quite an attractive species, if you ask me. The large petals are actually the plant's leaves and sepals, which surround a very small flower. You should note that many of the plants found in Sumeru have names that are contrary to their species. Take the Kalpalata, for example. The plant is not a lotus at all, but rather a vine. And then there's the Sumeru rose, which is not a rose, completely contrary to its name. Oh, okay then. Note to Paimon. Never bring up the topic of flowers with Tighnari. Hái thuốc rồi. Đây có cái khiêu chiến gì đây? Mình đã mở gần full map. Mở full map nhưng mà
Mình chỉ mở mấy cái map to, còn mấy cái điểm dịch chuyển bé chưa mở. Giờ mình phải làm sao? Vậy, nhìn như kiểu nó chạy dưới dòng suối thật đấy nhỉ. One with nature. Let's light it up. Nhìn như kiểu nó chạy dưới dòng suối thật đấy nhỉ. Anh em đúng kiểu đang đi vào rừng. Giả sử một ngày mình bị lạc vào rừng rồi xong rồi chạy ra con suối này. Time to go. Cảm thấy kiểu không khí trong lành hết đấy. Nó lại chạy lại đây rồi. Mình ngủ đi. Mình nghe tiếng nhạc hay đấy. Nhạc đúng kiểu nhạc The của wind knows me. Ba Tư đến Ba Tư đây. Con này dùng hệ thủy đánh được này. Ôi khó gì đấy. Ngọt. There should be lunar lotuses growing somewhere in. If you could manage to gather 4 of them, that would be sufficient. We'll rendezvous here once you've gathered the needed amount. Giờ phải làm sao? Tìm mục tiêu ở khu vực này, thu thập Senilot Pala ở gần đây. Senilot Pala đây. À, chắc là cái này. Alright, we've gathered enough lunar lotuses. Let's head back to meet Tainari. Into the wind. Hey Tainari, we found the Let me take a look. I'm quite glad you two came. Hey, Tainari! Trinary. Oh, Tainari, someone's calling your name. They're dressed like a forest ranger. Ah, yes, that's Amir and the others. But didn't they just set off not too long ago? What are they doing back so early? Let's go find out what's going on. Tainari, thank goodness we found you here. We were just about to head back and found you at Gandharvaville. What's going on? We just discovered a withering zone. The withering is back? But the patrol route you were on should have been already clear just a week ago. It reappeared so quickly. Can you tell me the exact location? It's up ahead, deep in the river valley. It's appeared in a spot that blocks nearly the entire narrow part of the valley area, so we decided to come find you as quickly as possible. And the radius of the contamination? Nhìn lâu thế nhỉ? Sorry, I couldn't get a clear enough view to tell. No one in our patrol team had a vision, and it appeared to still be spreading, so we didn't risk getting any closer. Okay, I understand. You made the right decision. I'll go deal with it right away. In the meantime, please guide these two back to Gandharvaville. Wait, Tainari, why don't you let us help you?
You two have only just arrived in Sumeru. You're still unfamiliar with many things in these lands. There's a unique type of anomaly that occurs in the Sumeru rainforest. It's called the withering. The affected areas not only cause nearby vegetation to wither. Yes, Amir is absolutely right. I wasn't kidding when I said the rainforest is a dangerous... As Amir said... That's right. If any of the forest, only someone with a vision can venture within a withering zone and find a way to deal with it. But you don't seem to carry a vision. Don't worry, he may not have a vision, but he's a real pro at using the power of the elements. It seems the rumors about you are true. In that case, all right, you two may accompany me. We typically only teach visitors how to identify the withering as they're about to leave Gandharvaville. We'll make an exception today and show you what it looks like up close. Chào anh Giang. Hello Nam Lơ nha. Anh em sang vùng đất mới đi thôi. Stop. Don't move any further. Look there in the distance. Huh? Where? Oh, Wow. look! Those plants have withered. That whole area is kinda gloomy. Even the air looks like it's filled with ash. Oh, Paimon doesn't like the look of this. That is the withering. All right, traveler. We're going to have to enter that withering zone. Once inside, we'll need to look for what we call tumors of the withering. Thank you. But I must warn you, Thank you. don't push yourself. This is your first time handling this sort of thing, after all. Even with elemental powers, once you step inside the withering zone, you may experience extreme discomfort. If at any point it becomes too much, return outside the zone and take a breather. It could become a matter of life and death. You ready then? Let's go. Let's go. Đi thôi. First, we must locate any branches sustaining the withering zone. Cái này thì còn quen nhỉ. Wind Strider. Cái này là như thế nào nhỉ? Triệu hồi hạt giống thảo. Hạt giống thảo. Tinh linh thì lại xuất hiện theo cây cỏ may mắn, chính là hạt giống thảo, tượng trưng cho sự bảo hộ của nguyên tố thảo. Trọng kích vàng ngắm trúng mục tiêu hạt giống thảo sẽ phát động tấn công trong khi mạo hiểm có một số thứ cần dựa sức mạnh hạt giống thảo mới có thể kích hoạt phá hủy. Đấy, mình vừa đánh cái con này xong, được cái cục lôi, được cục lôi cam luôn. Đấy. Khu nguy hiểm trong tử vực. Cái này chắc là phải dùng cái gì phá rồi. Mình nhớ không nhầm, cái này chắc là phải dùng cái gì phá rồi. Thế nhưng mà ở đây có một cái điểm dịch chuyển, nhưng mà nó nằm ở đâu vậy? Để lên vào điểm dịch chuyển á. One with nature. Nào thế? Into the wind.
Be still. Nhân bảo nấm hồi phục. Nhân bảo nấm hồi phục cái gì nhỉ? Đây có một điểm di chuyển nữa rồi. Gì đây? À, đều của người dân như đó. Time to go. Điểm di chuyển tiếp. Lười làm nhiệm vụ quá. Wow, đây. Ui, chỗ này đẹp thế. Đây đúng nhà dân. Time to go. Lợn vào ngắm đi. À mà từ từ đi, mở điểm di chuyển á. Bằng mở điểm di chuyển lại quên. Pasida. Batisa. À, đây là thành của Thảo Quốc rồi. Chính xác. Rồi. Trần không quan chỉnh. Cứ ở đây. Chờ vẫn nóng dù cho nắng mưa hay đêm giòn. Time to go. Cái gì vậy? Ủa? Đây là trong hầm luôn à? Time to go. Nghe hay đấy. Hình như đây có một chỗ để mở điều định chuyển. The wind knows me. Ở trên đây à? Cao thế. One with nature. The wind knows me. One with nature. Follow the wind. Time to go. Chính xác. Xịn sò thật sự. Nhưng mà đang thắc mắc cái điểm di chuyển nó nằm đâu nhỉ? Time to go. Mình mở cửa lại cái. Dẫm vào đây là mở cửa luôn đấy. Khép nhờ. Em
có anh em ạ. À đây giờ di chuyển đây rồi. Time to go. Còn một điểm ở đây nữa. Còn một điểm nữa. Wherever in this world I roam, I carry memories of my home. Điểm ở đây nữa. This blade. It is the last link I have to the land of my birth. Time to go. Ủa, nó nằm trên đây à? Time to go. Trời ơi, nằm trên đây cơ. Ui, làm sao mà leo lên đây được? Time to go. Trên đây rồi. Lại leo lên cây rồi. Leo lên cây bên kia. Cao đấy. Time to go. À, đây có đường đi lên nhé. Time to go. Có đường đi lên mà. Đây, cái điều di chuyển đang nằm ở trên cái đầu này. Ơ. Đâu cái bà? À, đây. Time to go. Ai. There are leaves around, and I know just the tune to accompany them, if you wish to hear it. Một điểm di chuyển ở chỗ này nữa. Cào thế. Chưa ngắm nghĩa hết.
cái giường này. Thôi nhạt lắm. Kìa, mày quá đã thế. Chờ phát hiện. Kia là cái gì vậy? Là cái gì nhỉ? Benny's adventure team, assemble! Time to go. Clouds high. The current's busted. Cái G này làm gì vậy? Time to go. Mày chả biết để làm gì. Hello anh em. Into the wind. Hello mọi người. Hello mọi người. Things are about to get dicey. Hình như gặp boss đúng không? Có phải boss không? You want this?
ba tư rồi. One with nature. Into the wind. Time to go. Cascade. Busted. Mày ăn cái gì? One with nature. Cái gì nhỉ? Time to go. Time to go. À, nó nằm trên kia. Nó nằm ở trên kia. Ồ, ở đâu rồi? Nằm ở dưới à? Cái này là cái gì vậy? Chưa hiểu. À, mình chạy theo à? À, rồi sao nữa? Nó lạ nhé. Time to go. Điều di chuyển đây đâu? Hay là nằm ở dưới hòm nhá? Nằm dưới hầm rồi. Ơ, đi qua cả đây nữa này. Đi ra ngoài map luôn này. Into the wind. Teamwork is dreamwork. Be still. Đây đi được ra cả ngoài map luôn này. Không biết ở đây còn cái gì đó. Có cái gì đó homie. Quả gì đó. À đây. Time to go. Đây chính là cái hầm để đi vào cái chỗ đấy, chắc chắn luôn. Đây chắc chắn là cái hầm để đi vào nữa. Không phải à? À đây. Time to go. Chắc chắn là vào được cái hầm đấy. Time to go. Có gì nó sai sai nhỉ? À, sáng đấy.
Đây có một điểm di chuyển. Một điểm di chuyển không thấy rồi nhé. Time to go. The wind knows me. As one with wind and cloud. Ai à, hình như đi vào cái vùng đất. Chạy. Follow the wind. Trên cả lá này rồi. Time to go. Sao đây không có cái cổng điểm to nhỉ? Nhỉ, sao đây không có cái điểm to ta? Chắc là đây là một cái điểm to nằm dưới lòng đất này. Để cứ đi sâu vào. Đi đâu rồi? Time to go. Time to go. One with nature.
Tôi cầm đủ 10 viên thì lấy. Đi rồi. The wind knows me. Time to go. Đoạn này có một cái cổng vào. Đã thấy. Đây có một cái cổng vào chuẩn luôn. Đã thấy nhá, đã thấy. Ui, vào được rồi. Time to go. Đây. Cuối cùng cũng mở được. Té. Mấy con này mạnh quá. Té thôi, đường ai nấy đi, ai nấy về thôi. Time to go. Lại một cái sinh vật mới này. Quietly now. Đáy một sâu. One with nature. Follow the wind.
sớm mà. Cú lửa. The wind knows me. Going in! Clouds high, the birds call. Into the wind. Hạ mức nước à? Chắc lại bí quyết gì để hạ mức nước rồi. Dưới đây một điểm dịch chuyển. Time to go. Trạm lữ khách. Điểm dịch chuyển thuyền gió. Ồ. Ê, hay, chỗ này hay nhỉ. Lại thử coi nào. Điểm dịch chuyển thuyền gió. Lướt thử, lướt thử. Time to go. One with nature. Quietly now. Cascade. Happy to oblige. Into the wind. Be still. Time to go. Có cái điểm dịch chuyển thuyền gió đâu. Ôi, mũi thảo. Time to go. Chắc là để đánh con mái. One with nature. Huh? Off we go. As one with wind and cloud. Cascade. Time to go. Wind strike. Ai ơi. Cái kiểu gì? Be still. Let's light it up. Good things come to those who don't wait around. That's what they say anyway. Knowing my luck.
cái điểm di chuyển nằm đâu. Này cả đấy. Đây. Mới được thêm một cái nữa. Giờ chạy sang điểm này đi. Chưa. Đã thấy. Wow. Chắc đoạn này là sa mạc rồi. Chắc là phiên bản tới là sẽ mở được cái khu sa mạc này này. Đấy, nhìn chỗ này là thấy đúng sa mạc rồi này. Sa mạc Sumeru. Yeah. Time to go. Điểm này đúng sa mạc rồi. Không được chạy nữa rồi, đi về thôi. Chúng ta dừng lại nơi đây. Vẫn chưa có gì hot nhỉ. Ở đây không có gì hot cả. Đây ngoài cái khu vực Sumeru, ngoài khu vực sa mạc Sahara. Thôi ở đây chưa làm ăn được gì cả. Chúng ta lại chạy đến một điểm khác thôi. Điểm nào bây giờ nhỉ? Đây, điểm này đi. Mấy điểm này nhìn sướng sướng mắt. Đây, chạy từ đây sang. Ai, chết tiệt. Đây. Follow the wind. Kia đẹp nhỉ.
Time to go.
scenery is wonderful. Stop. Don't move any further. Look there in the distance. Huh? Where? Oh, look! Those plants have withered. That whole area is kinda gloomy. Even the air looks like it's filled with ash. Oh, Paimon doesn't like the look of this. That is the withering. All right, traveler. We're going to have to enter that withering zone. Once inside, we'll need to look for what we call tumors of the withering. Thank you. But I must warn you, even with elemental powers, once you step inside the withering zone, you may experience extreme discomfort. You ready then? Let's go. First, we must locate any branches sustaining the withering zone. Cái này là làm thế nào vậy? As one with wind and cloud. Things are about to get dicey. Cascade. Giúp ta dọn dẹp từ vực. Má nó không nói nhiệm vụ cụ thể nhỉ? Phải làm sao đây? Làm sao? Cái này làm nào nhỉ? À, hình như có cái gì đó ở trên đây. The wind knows me. Triệu hồi nguyên tố thảo. Lại đây à? Hay có đưa mình cái gì không nhỉ? Không có gì hết. Không cho một cái gì hết. Sau cái đường lợi dụng trọng tích ngắm bắn. À, trọng tích còn ngắm bắn à? Một phát. Nữa đi, nữa đi, nữa đi. Rồi. Trọng kích. Hai cái. Còn cái nữa ở đâu? Cái nữa ở bên kia. One with nature. Big. Great work. Now that all the branches have been cleared, we'll need to take care of the tumor. Everybody stand back! Into the wind. Let's light it up! Be still. Now, destroy the tumors of the withering. Bam. Hình như cái này phải thêm trọng kích nữa. À đâu? Xong rồi cái Taking a stroll in the middle of a downpour. We did it! Everything's returning to normal now. Yes, thanks to you two. Tainari? You make it sound like we did well, but why does Paimon have the feeling you're worth? It's that obvious, huh? Rõ là vậy. Now, recently the rate at which the withering zone appears has been increasing. Even though we were able to quickly clear that withering zone, if that simply meant more work for me, then that wouldn't be. For instance, even though this presents a crisis for the and most disturbingly, Huh? I'm still not sure of the exact reason. However, none that we know of. The withering has been recorded in Sumeru for millennia. By the way,
Have you heard of Irminsul before? Chưa từng nghe qua. Irminsul is a tree located deep beneath the surface. I'm sure you've heard of ley lines, right? They're like the roots of Irminsul, spreading and extending from a massive cavern deep underground, all the way up to the surface. Ley lines can the Dendro Archon is, and as for the withering, that's right. My ancestors learned of this. I'm afraid we rangers will be battling the. All right, that. Clear weather all around brightens the heart. Không có gì hot. Taking a stroll in the middle of a downpour. Oh, Tainari, you all made it back. How did it go? The withering zone you reported has been taken care of. No need to worry. Huh. Wait, is that? Oh no, Hypatia! Huh? What's wrong, Tainari? This Duskbird is Hypatia's designated courier for urgent news. You do remember her, don't you? She's the scholar you and Paimon were following when you first arrived in Sumeru. Oh, her? Oh. How could we forget? So did something happen? Let me see what's written in the letter first. Oh. So what's it say? And what's with that weird expression on your face? Just let Paimon read it. Huh? All Paimon sees are 3 squiggly lines. Yes. Allow me. She must have just finished. What? You mean she's been... Well, obviously because this has happened before. Last time she drew 5 lines. Needless to say, Hypatia's been through worse, but we should still get to her as quickly as possible. I've got some emergency rations set aside. Wait, you want us to bring her the rations? Let's find out. Here, Traveler, take a smell and see. Cái này So, how do you feel? chắc là cái này là cái dụng cụ ở vùng đất mới ấy. Huh? Really? But wait, how'd you... Back when we were clearing, and if I may ask, when I was... That's correct. Those weren't... Because what you saw is if my forefathers were shown... Now, after seeing you in action with my own eyes, when you passed out, your consciousness had connected... I could try to tell you more, but... that sounds nice and all, but will she really help Đầu us? tiên là cô ấy Seriously, không thèm nói lời nào luôn. That was because when you ran into her, she was in a special phase of her training. During that time, she must avoid communicating with others. Giao tiếp người khác. Please, wait here for a Sợ moment. dịch à? Hai người ở đây nhé. Hình như là chắc là có phải đi gặp Thảo Thần không? Đúng không anh em, có phải đi gặp Thảo Thần không? Here, take these. It's a meal I packed for Hypatia, as well as some other ingredients. I'm sure it'll come in handy. Also, here's a letter that I would like you to give to her. Just show it to her and she'll answer any questions you may have. Tất cả nghi vấn các cậu. No, Ok. I should be the one thanking you. Tôi là người cảm ơn. You've both been a great help these last... Hypatia should still be in the Vậy cave. Nani, Let's go inside and see how she's doing. sao cái vùng đất này mình cảm giác như là giống như trong cái gì nhỉ, trong phái ngũ độc của mấy game kiếm hiệp ấy, kiểu như tung ra độc xong rồi nó lan tỏa ra ấy. Anh em có chơi kiếm thế hay là chơi anh em có chơi kiếm thế hay là chơi mấy cái game kiểu của bên Trung Quốc ấy, hay có cái phái là phái ngũ độc ấy, Clear weather all around brightens the heart. bắn ra cái cục nọc độc ấy, cứ kiểu mất máu dần ấy, thì nguyên tố thảo đấy cũng kiểu như là cũng kiểu như bắn ra xong rồi quái nó mất máu dần.
Lệch gen chỉ quay zombie. Không, nhưng mà lệch gen là hợp là được rồi. Thực tế mà nói là gen mà cứ đến C6 nhá, gen mà cứ đến C6 là đạt ngưỡng sức mạnh, còn mạnh hơn cả những cái con ấy nữa cơ. Anh em mà lệch gen C6 là còn sướng ấy, chứ mà lệch quy hay là lệch cái gì nhỉ, lệch cái QUêN chán lắm. Lệch gen C6 nhá, lệch gen C6 về sau này mạnh lắm. Nói chung là thậm chí là có thể là mình gen C6 với lại thêm một con bất kỳ nữa đi cùng La Hoàn là được. Anh em cứ chê gen nhá, gen mạnh vãi trưởng ra. Gen vào sau đi cùng với Xiao ấy. Gen sau đi cùng Xiao, thậm chí gen C6 có thể đánh DPS một mình cũng được. Anh em cứ chê, tôi trông cho lệch ra gen cũng không được. Đấy đúng rồi, có Xiao này, Xiao đã kết hợp với gen này, siêu mạnh luôn. Ủa, nó nằm ở đâu vậy? À, dưới lòng đất rồi. Thật chứ anh em. Nhưng chứa được gì anh ạ. Thực ra mà nói thì bây giờ anh em muốn chơi game mà để trải nghiệm game ấy, không cần zombie đâu. Vì anh em mà có zombie rồi ấy. À, nhưng mà nếu như mà để đi La Hoàn thì đúng rồi, cũng phải có zombie đấy. Còn nhưng mà không nhất thiết là có zombie để đi La Hoàn, thật. Không nhất thiết là cũng phải cần zombie để đi La Hoàn đâu. Anh em có thể chọn một con khác, nếu như mà kiểu như là biết, nói chung là né chiêu đỉnh cao ấy, thì đến lúc đấy thì zombie không cần thiết nữa đâu. Ví dụ như mình đi La Hoàn mình cũng ít khi cầm zombie vào mà. Nhưng mà nói chung là có zombie thì game nó dễ hơn nhiều. Có zombie thì cũng sướng. Nhưng mà anh em mà lệch zombie thôi thì thôi thì lại đợi đến banner sau vậy. Thực ra banner zombie nó đến nhanh lắm, nó đi rồi nó cũng đến nhanh. Từ cái lúc mà zombie di run lần 2 cho đến bây giờ cũng phải thêm 2 lần nữa rồi đấy. Qua vài banner cái nó quay lại mà. Zombie này, Xiao này, hay là gì nhỉ? Không, Venti thì không phải. Nói chung là có mỗi hệ phong là lâu nhất thôi, chứ còn mấy zombie các kiểu thì còn nhanh lắm, nhanh đi răng. Time to go. What happened? Chuyện gì xảy ra? Really? Oh. Nhưng mà đúng là anh em thích zombie thật nhỉ? Anh em có vẻ thích zombie hết đấy. Mình chỉ thích Kazuha thôi. Chứ còn zombie thì cũng zombie thì có thì game nó dễ quá. Let's think of a way to get over there and have a closer look. Who knows? Maybe we'll find a lead of some kind. Trong bí cảnh Sumeru có lúc sẽ thấy nấm nhảy. Vì một lý do nào đó nấm này không thuộc vật 3 hình thể. Vật 3 hình thể là vật gì vậy? Chắc là nhảy đúng không? Như càng nhảy càng cao hơn như vậy. T à? Bấm T đúng không? Sao mình bấm T rồi không được ta? Lỗi rồi. Lỗi game rồi. Kệ. PG vậy. Hay có gì đó.
không rồi. Đây là Inazuma mà. What happened just now? Why did everything around us suddenly change? Ở đây là Inazuma mà đúng không anh em? Lại vào hư không. Tìm mục tiêu. Tìm mục tiêu đường đến trên đỉnh. Trong mỹ cảnh sumeru sẽ có lúc nhìn thấy nhựa thông thủy và thông đạo tương ứng. Thu thập 3 nhựa thông thủy, 3 nhựa thông nguyên thủy trong bí cảnh sẽ mở được thông đạo tương ứng. Thu thập 3 cái rồi. Thu thập 3 cái à? Còn cái nào nữa nhỉ? À, nhớ rồi. Follow the wind. Uầy, cái này chỗ nào đây? Đánh rồi, kiến. Into the wind. Cascade. The wind knows. The depth's back. Chưa mở cái dương mà. No. Đây đâu vậy? Chưa mở cái dương mà. What the hell? Cái này là cái gì vậy? Như kiểu không được đi qua đấy ấy. Nhìn nguy hiểm quá. Chỗ này ra kiểu gì vậy? Đùa nhau à? Không cho ra đi kiểu gì ấy? Ai không lên được kìa? T T đúng không? Nhưng mà hiện tại bấm T không có gì cả. One with nature. Chắc là phải dùng cái gì đó, nhưng mà cũng là không có gì thật. Follow the wind. Không lên được.
nature. Không lên. Time to go. À, thì ra là làm lại phát nữa à? Sao nãy giờ bấm không được kìa? Lý do gì là nãy giờ làm lại không được? Đây rồi. Phải mãi. Không được à? Đấy, thế là được đúng không? Phát nữa này, phát nữa này. Đây này. Lên. Rồi. Cuối cùng xong. Rồi quay lại nhặt dương á, nhặt không được cái dương ra. Time to go. Đây ôi dương nữa. Kìa, nó lại bay về đây. Đậu xanh thông minh thật.
chạy về đúng cái chỗ cũ. Lên. Time to go. Cái giường này mà chạy đi chạy lại 2 vòng rồi không lấy được. Cày thật. Cày thật anh em à. Không còn gì để hot nữa không? Không còn gì để hot nữa, chúng ta đi thôi. Được rồi, đi thôi. Wow, sáng rực luôn, đẹp thế nhở. Này thì cứ tê đi luôn. Chiến đấu nào. Lại. Fine. Busted. Be still. Nó đủ một câu huệ phí luôn ạ. The wind
knows me. Lên, lên. Everybody stand back! As one with wind and cloud. The world will fall. Huh? Why can't we beat this guy? Rõ ràng Oh, đây. Paimon doesn't get it! We faced others Không like đánh him bại được before! hắn. Though you may have managed to avert countless crises before, your good fortune was bound to end sooner or later. Anh em đánh đến đoạn này chưa? Đánh đến đoạn này xong mà không giết được con thứ đồ vực sâu này. Ta sẽ không bị đánh bại ở đây đâu. Ta còn phải đi tìm em gái ta. Đúng, ta còn phải đi tìm em gái ta. Nhà là anh. Không thể chấp nhận hiện thực. Ta không tin. Ta không tin. Em gái ta vẫn là em gái ta đâu. Công chúa điện hạ đã bỏ rơi ngươi rồi. Chứ còn tại còn ngươi đối với công chúa mà chẳng qua chỉ là đáng đường mà thôi. Là đáng hãng đường. Ăn mày ngon. Thân tình của mình sớm đã không còn nữa rồi. Người vốn đã không còn ý nghĩa. À, nhơn này. Thế không cần phải cầu hết. Ngày sẽ là ngày cuối cùng của người. Ây à, khét đẹp nhờ. Gáy à? Chưa đánh đã gáy rồi anh em. Chưa đánh nó đã gáy với anh em mình rồi kìa. Đánh cho nó hiểu thế nào là vấn đề luôn đấy. Đánh cho nó hiểu thế nào vấn đề luôn nhỉ. Ôi, nó đâu rồi? What do we do? We haven't seen Hypatia anywhere. Oh, there she is! Quick, let's see how she's doing. So sweet. So sweet. Well, the good news is that she's still conscious. Hey, why'd you drop her food on the floor like that? Nãy tôi có hơi mơ màng. Are you okay? That's really not like you. Anyways, we can talk about this later. We better make sure she's alright first. Whoa, wait a sec. Look at all this fruit lying around her. We can put that to good use. Who is there? Tainari, is that you? Sao? Huh? It's okay. You can relax, Hypatia. Tainari sent us here to bring you some food and water. Here, we have a letter that he asked us to give you. Bình sang chiến dùng để đánh tiếng Anh. I see. So, you're friends of Tainari. I apologize for all the trouble I've caused you. I'm grateful that you came so quickly to save me. You even brought all this fruit. Khó nhỉ. Well, actually, we didn't bring the fruit. It was already here when we arrived. Tính ra là có bài mon xong cái thì nhà lữ Kinda hành wondering about that actually. When we found you nhà lữ here, hành there was all im lặng this luôn. fruit lying around and even... Oh. Nhà I lữ hành didn't không biết nói either. gì luôn. You mean there's someone else living Nhà nearby? lữ hành im lặng là vàng. Oh? Wait, hold on a second. No, you needn't worry. So, I'm not sure what it's called, to be honest. But I do know that they have some sort of...
I know this because the first time I saw them was also the exact day my consciousness was able to form a connection with Irmin's soul. Even after I opened my eyes and stopped meditating, my heart was still pounding, and my mind was racing with all the knowledge that I had touched. And at that very moment, in my curiosity, it wasn't until I... Oh! And then? And then I was convinced they'd never show up again. But I feel like they aren't as afraid of me as the first time I approached them. But yes, no doubt. Đói à? Sorry about that. Sounds like just drinking juice. Well, if somebody had... Alright, we're... Kiểu này là kiểu đói rồi. Let's light it up. Chế biến thức ăn tại giới trạm. Rồi chế biến món gì đây? Ông rừng là người mới thích hợp để thắc mắc này. Rồi rốt cuộc là chế biến món gì? Làm cơm hộp. All done! Let's use the empty box that Tainari gave us since we already watched it. Oh, it smells amazing! And the box is a nice touch too! Let's go serve this up and start eating with Hypatia! Let's go find some treasure. Ow! Where did that come from? Good things come to those who don't wait around. That's what they say anyway. Knowing my luck, the opposite is probably true for me. Benny's adventure team, assemble! Or not. Ow! Where did that come from? Benny's adventure team, assemble! Or not. Ow! Where did that come from? No one's joined me on an adventure in ages. Come on,
Let's go! Benny's adventure team, assemble! Or not. Oh, wow! Where did that come from? Adventure time! Xong rồi. Are you already finished cooking? Cơm hộp. Ok. Quá đơn giản đúng không anh em? Even though everything you mentioned was in Tainari's letter, it's still hard to believe you were able to connect with Irminsul immediately after smelling Spiritborn eel for the first time. It took me nearly 3 years before I could do so. And everyone at the academia even lauded me as a genius. You should know that some researchers spent their entire lives without ever successfully connecting with Irminsul as you have. So why does this incense allow people to connect to Irminsul? The ingredients used to make Spiritborn eel primarily consist of plants created by Greater Lord Rukkhadevata. These special ingredients are conducive to heightening our senses to the Dendro Archon's power. Since the root of the Dendro Archon's power lies within Irminsul, we can occasionally tap into her powers to peer into the depths of the earth. Có vẻ như tôi đã hiểu. Naturally, anyone who can establish a connection with Irminsul in their first ever attempt, Makes sense. that was primarily due to his taking in any sense similar. Not to worry though. Technically, your body I must admit. Whoa. You're really serious about this whole thing, aren't you? I am a researcher after all. As a member of the Ritaoist Darshan at the Academia, my main area of research is the stars and their connection, which is why I must turn. If only I am currently. Sages have said that's why we meditate alone. Whoa. Of course I do. However, I've been feeling that I believe that being able to. But what's strangest of all is that they're clearly an on. What's so strange about that? Well, it's strange. Oh. Is that true? Yes, well, to an extent. Only children can dream in Sumeru. Adults, however, never do. The sages say that wisdom implies rationality, but that which occurs in dreams is often neither rational nor. Yes, if one struggles with the fact that the people of Sumeru do not have dreams is seen as a blessing by the sages. They believe that Greater Lord Rukkhadevata, the god of wisdom, is keeping us away from the foolish delusions you encounter in your sleep. Rukkhadevata đã giúp chúng tôi tránh xa những ảo tưởng ngu dốt trong giấc mơ của mình. I was born into a family of scholars in Sumeru City. Ever since I was a child, my parents would always tell me that I'll know I've grown up once I stop dreaming. Sumeru từ nhỏ thì mẹ tôi nói rằng khi nào tôi không còn nằm mơ nữa thì lúc đó đã trở thành người nhớn. Không mơ nữa thành người nhớn. I studied hard, enrolled as a student in the academia, and went on to become a researcher. Của giáo viện. Sure enough, I never dreamed again. Tôi quả nhiên đã không nằm mơ nữa. But then, on the day I scared the little Aranara, I suddenly saw a dream again. Tôi nằm mơ, vậy là tôi lại trở thành trẻ con. Chỉ có nằm mơ thì thành trẻ con, mà không nằm mơ nữa mới thành người nhớn. Anh em ạ. Không mơ nữa mới thành người nhớn nhé. It was incredible. Thật thần Though I kỳ. don't exactly Tuy là tôi remember đã what I quên mất. saw, Tôi thấy I gì trong clearly giấc mơ, recalled the feeling. nhưng tôi đột I nhiên cảm suddenly thấy felt like I mình was như a trở về child với again. tuổi thơ vậy. Mơ là trở về với tuổi thơ, còn không mơ nữa thì trở về hiện tại là mình đã người lớn. Back then,
I was foolish and ignorant as any youth tôi would từng be, rất dại hờ, but I was free of fear. nhưng tôi lại không sợ hãi. Maybe dreaming Không chừng isn't as bad giấc as mơ we've tôi made it out to cũng be. phải tiêu cực như thế. Just be sure not to sau này speak nghe of các this bạn if you travel to Sumeru City. Thành They'll Sumeru look at thì you as if you've lost nên your nói cho người mind. khác nghe những chuyện kỳ lạ này nhé. Đừng nên à. Không, tôi sẽ bị người ta cười đó. Cười là cái chắc. So, do you have any thoughts about the things he saw when he connected with Irminsul? Không à? Sorry, I'm afraid I don't have any answers as of Không now. muốn. Hình All như I là cái can đoạn say này là is cái that đoạn what sẽ you cho saw is một a cái memory contained within Irminsul cho một cái itself. gì mà nó gán hình như tai ấy nha bạn. Đoạn này chắc chắn là cho cái đoạn gì cái World for... cái gì mà gán như tai, như kiểu cái tai nghe If only ấy. I could ascend past Tai nghe Bluetooth. Satyavada life and begin Paripurna life. I might... if you two are ever in the area again, Cảm ơn please, Acacia. there's no need to be thanking me. Now that we know Hypatia is alright and had the chance to ask her some... Đi thôi, đi thôi. Let's go, let's go. Xách ba lô bà đi. À, dùng cái này nhanh hơn anh em ạ. Đấy, dùng cái này nhanh hơn. Úi rồi. Mấy cái này tuyệt vời nhỉ. Time to go. Think about it, Tainari. Refusing to join is tantamount to Nãy giờ mình burying chạy you. ma mình I cứ chạy chạy understand that rồi. you're a fool. As Sage Quê Kaji, vậy Keep trưởng. your emotions. Sage Kaje, I am merely a Ta đã foreigner. hiện đại đến mức này rồi I mình see. vẫn còn kiểu chạy bộ. And I figured that given his temper... Thôi đi rèn luyện sức khỏe. And what exactly... You'll know once you've arrived in Sumeru City then. And how long will I be required to stay? There's no definite answer. Do you mean to tell me that despite coming all the way here to Gandharvaville, you still can't answer the questions I laid out in the letter to my... If that's the case, then I'm afraid I cannot give you... Tainari, but you... So be it. Come, Gulam, we're Ra đi. leaving. Let's go. Đi nào, đi nào. Ai chà, đi qua nhau kiểu ngầu lói nhỉ. Ngầu lói lắm anh ạ. Tainari, what was that all about? Rồi anh ra. À, hello Tùng nha. It's nothing. Ê, Tùng Some nha people em. from the Em, academia wanted me to go to Sumeru City giờ to mới dậy assist them hả? with a But all that can wait. How did things go with Hypatia? It was quite the... Very good. Now that the traveler has made a full recovery, there shouldn't be any reason... That's right. We want to meet... Sorry, I'm afraid I don't... Well, do you at least know anyone we... Let me Nay think. ra vùng đất mới cho nên How anh about ngồi this? like I'll vùng write mới you chơi. also when you enter Sumeru City. Oh, what is it? It's called an Akasha terminal. It's a tool produced by, needless to say, the... Great! Next up, Sumeru Phải City! đi chào tạm biệt Kole đã. That's right. Tainari, we have something Tainari. important to say to Đúng Kali rồi. before we leave. Đọc tên này đúng Is kiểu she doing Tainari. better now? Chúng tôi chuyện quan trọng cần phải nói với Kole. Cô ấy đã khỏe hơn chưa? Yes, she's doing much better. After being confined to her bed all this time, I thought a little walk would do her some good. She knew you two would be leaving soon, so she must have wanted to see you off. Thanks, Tainari. All right, let's go. Let's go. Đi nào. Farewell. Ngủ phải đắp chăn rồi chứ. Trời tuy hơi nóng nhưng vẫn phải đắp chăn vào, không mũi đốt thật đấy chứ. Anh ngồi like không mũi cũng đốt. Kinh dị anh á. Rồi đã. Game mới ra vùng đất mới phải like vùng đất mới đã. Khi nào game không còn gì thì mới like sang game kinh dị chứ. I've been waiting for you two. Thanks for waiting here just to see us off, Kale. We're headed to Sumeru City. Don't worry about me, and but I guess now I understand. There's no need to apologize. We're probably still... Thank you. That means a lot.
What? It's my recipe for pita pockets. I told you that I'd give you a copy, remember? My handwriting is a little, messy, so please don't laugh. Công thức bánh túi. Yay! Thanks, Kale. Now we can eat those scrumptious little pitas whenever and wherever we like. I hope that whenever you eat them, Hello, you'll anh em both mới vào remember your nhá. time here Anh at em có thể cho mình một Gandharville. đăng ký không? Anh em đã đi Well then, full map I, Sumeru trainee chưa? Forest Ranger Kale, bid you both farewell. Chứ mình đi nãy giờ gãy cả tay rồi. Vẫn chưa được một đoạn. Này hả? May mình chạy map rồi. Đỡ phải chạy thêm mình. Đấy. Lại nốt luôn nữa, chuẩn bị đi học nào. Sumeru City. Sắp đến giờ đi học tối rồi. When those people One moment, please, you two. It appears this is your first time visiting Sumeru City. Oh, yeah, that's right. But how did you know that? Cũng phải Because công there's nhận là currently nhà no phát hành game information chịu on either of you in the có làm lời Akasha. thoại thật đấy. But no need to worry, that won't prevent you from entering the Anh học gì city. nữa? In fact, the academia đang học lập trình conveniently game mà. provides each traveler to Sumeru City with a device. Perhaps you two have đang học lập heard of trình the game. Akasha Nếu như before. mà thích thì It's sau our này beloved đi Greater cùng anh Lord đây. Rukkhadevata's lasting legacy, a treasure trove of collected knowledge. After centuries of tireless research on the Akasha, the academia created one of its most ingenious inventions, the Akasha Terminal. As long as you are within Sumeru's borders, you may use an Akasha terminal to connect directly to the Akasha and access any knowledge you need. I should mention that due to technical limitations, the operation of Akasha terminals will be much smoother and more effective in large cities such as... Oh, so this is the thing that Tainari was telling us about. You two are quite fortunate. Until recently, here are your Akasha... Nhưng mà cứ bình tĩnh. It kind of looks like a Thì chắc chắn là free rồi. Mới đầu ra game kiểu free thôi. Làm gì có ai lấy tiền đâu mà. May the mighty God bless us with their foot. Đúng rồi, lời chùa thôi. Đấy, biết ngay mà. Đấy, đoạn này là cho cái đồng cái gì nhỉ? Cái tai nghe Bluetooth mà lại. Uầy, cái này giống như cái này giống như kiểu cái kính nhìn cái gì nhỉ? Cái kính nhìn sức mạnh của đối thủ nhỉ? Cái này giống như cái kính nhìn sức mạnh của đối thủ, giống như trong Dragon Ball ấy, 7 viên ngọc rồng ấy. Bọn siêu xây ra ngoài hành tinh ấy, có cái kính nhìn sức mạnh của đối thủ ấy, chỉ số sức mạnh. Về sau nó nhìn Son Goku mạnh quá rồi vỡ luôn cả cái kính. Để tôi xem nào nào. Những gì? Bây giờ có cái kính này vào rồi thì làm sao? Cho em VIP 10 á. VIP 20 cũng được chứ VIP 10 là cái gì? Không có tư cách đặc biệt. Đáp án này thì không. Ôi, chọn bừa đấy. Uh-oh. Hyman's getting all teary-eyed all of a sudden. Well, he's from Sumeru, and Anh ấy Ethan has làm a việc position in the Sumeru, hình như academia. là làm việc trong giáo viện, chắc chắn sẽ có thể lấy được nhiều thông tin hơn từ Akasha. Vậy rốt cuộc Akasha là ai? Tainari wrote an address on the letter's envelope. Lại chạy tiếp. Oh, it's not far from the city's gate. Nhiều thế. Let's head over and have a look. Hopefully he's at home. Chạy nhiều thế. Hello, are you Rohali? Hello. Yes, that's me. Can I help you? Great! You see,
There's no need to say anything, really. Sure, I admit that the article I published last month wasn't my best work, and maybe the data didn't produce the most convincing results, but... Here! This is a letter from Tainari! Oh, let me see. Seems even Tainari acknowledges my innate ability for procuring information. So, what is it you two would like to know? We want to meet with Lesser Lord Kusanali. Do you know a way we can do that? You mean you want to meet the Dendro Archon herself? This isn't exactly my area of expertise, but let me see what I can find in the Akasha. Sorry, the Akasha didn't respond to my query. What? You too? But what about your abilities for getting information and all that? Paimon was sure you'd be able to access more info than we did. Well, as I said, this isn't my area of expertise. I am but a lowly researcher, so the Akasha doesn't see a need for me to know more about the Dendro Archon. All I know is that ever since Lesser Lord Kusanali returned to Sumeru, she's never left the Sanctuary of Sorasthana or made a public appearance. Huh. Didn't expect her to be such a mysterious figure. The Dendro Archon is somewhat of a recluse. Perhaps she just doesn't want to entertain visitors, which would explain the lack of information in the Akasha. But then what can we do? No need to worry just yet. I'm only hypothesizing. And besides, you two should consider in this world. Take me, for example. It's... okay. Don't mention it. If you two ever want information about things like who's been promoted within the academia, hey, come on. This is a survival skill at the academia. Paimon, so what do we do now? Even if we want to talk to... Huh? Okay. Like who? Oh, you're right! Lại từ vực đá sâu đi vào thì là hướng về đấy. Đây. Anh em đã đi đến đây chưa? Lâu thật đấy. Ad Astra Abyssosk. Hello, Traveler and Paimon. Catherine, we need your help with something. Understood. The Adventurers Guild is always ready to serve you. With what do you require assistance? We want to meet with Lesser Lord Kusanali. Do you know a way we can do that? You two wish to meet with Sumeru's Archon. Understood. Please wait. I apologize, but I am unable to call up any relevant information in the Akasha. I'm also unable to locate any pertinent information in my personal memory. Dead end. Well, if Catherine can't help us, then we really don't know anyone else to ask now. Please do not worry. I may know of someone who can help you too. In Sumeru, the Adventurers Guild does not serve as the vanguard of information. Rather, there are numerous active mercenary groups collectively known as the Eremites. They take on various contracts and work all across Sumeru, so they naturally accrue intelligence. An Eremite brigade called the Corps of 30 is in charge of Sumeru City's defenses. Not only are they the oldest brigade, but they are responsible for managing and coordinating the affairs of all other mercenary brigades. Corps of 30? What a weird name. Supposedly, they are named as such because their ranks numbered 30 at their inception. Asfand, an advisor with the Corps of 30, maintains good relations with the Adventurers Guild. Though he's already retired, he and his words carry great weight. If you'd like to get in contact with him, you can find him at the Corps of 30's headquarters, the Citadel of Rexar. You're welcome. I wish you two the best of luck. We look forward to your exploits in Sumeru. Alright, off to the Citadel of Rexar we go!
The Adventurers Guild told me to expect you to. It's nice to meet you, Oswald. We look... I see. So, Catherine's the one who sent you this way. Ha! It's true that the Eremites' network is vast, but even I can't help you meet the Deco Archon. Wait, Kế hoạch gì? Kế hoạch ở nhà chơi game nữa chứ là gì? We originally came from the desert. Một là đi học. Gods there died off long sáng ago. đi làm, tối về đi học. Since those days, we've used our own two hands học về to chơi carve game. out. It isn't just us, Chứ còn kế hoạch gì? Just take the academia in their eyes. She would, because of the academia's influence, most not to mention Lesser Lord Kusanali never makes an but who? All right. Được. Trung thu bọn anh gọi là không có gì hot cả. Không có gì để bọn anh nhắc đến. Seems Oswald was right about most people's attitudes here. Not only are they not interested in the Dendro Archon, they even say stuff like, if the Akasha doesn't think I should know, then I don't need to know about it. We've been asking for information non-stop ever since we got to Sumeru. Chơi game cho lành. But the harder we try, ra ngoài làm gì more cũng helpless khổ ra. everything seems. Đi ra ngoài thì chỉ có ăn cơm chó thôi đấy. In this entire city who cares about Đi kiếm Lesser bạn Lord gái như anh không trung thu này. You two are interested in Lesser Lord Kusanali? Thôi. Huh? Who are you? Mình From the sound of it, you two are Outlanders. I'm sorry. gọi là I forgot to introduce myself. Whoa, really? Không nên I'm afraid I can't help you with that. Yêu đương. But your sure. It Tập goes trung like vào this. công việc thôi. Long Yêu đương để lúc khác. They're panicked by what he heard. The man journeyed across deserts and rainforests and experienced in despair. He thought, okay, and then what happened? And then the calamity. At that moment, a bird perched upon his shoulder. This bird was, in fact, an avatar. Oh, Archon seeker. Along your journey, we were in every flower. Yeah, thanks for the... in a way. Dunyarzad, since you... Of course. It's... I'm terribly sorry, but it seems something's come up. Hey, wait! Wow. What the heck just happened? Bánh mì. Xem là có liên quan đến nhóm người bên kia rồi, chính xác. It looks like there's let's see if we can get rid of them. Hey, have you two seen a brown-haired girl wearing a purple... Yes, that's her. Yeah, she went... Quick, after her. Mau đuổi theo xong đi bộ. Ảo thật đấy. Câu này rất là vui tính nhá. Mau đuổi theo nhưng xong rồi nói xong rồi đi bộ. There you are, Dunyarzad. We thought you might have been long gone by now. Oh, it's you two. Oh, you startled me there. You can relax now. Really? Thank you so much. Unfortunately, I believe there's still more. Uh-oh. Huh? More of them? Ghê ra sao Sumeru có cái tai này luôn á. No, wait, Khét luôn. Body isn't in the best. Okay, some... Alright, let's... Sắp tới ra 7 vùng đất là mỗi trên đầu là mỗi thứ đội mỗi cái nữa. Đấy. Ra vùng đất băng quốc thì chắc là cho thêm giày băng nữa, đi giày băng. Hỏa quốc thì thêm bao tay hỏa nữa. Thảo thì cho cái tai nghe Bluetooth thôi. Time to go. We made it. Oh, they shouldn't be able to find us 5 giờ now. rồi.
Đúng 5 giờ là off stream nhá, tối live tiếp. Tối live tiếp cốt truyện để anh em xem nhá. My lady, who are these two? They're travelers that I met on the street just a moment ago. They happened to notice that you were all searching for me, so they helped me hide. I see. In that case, you two should scram. There's nothing here for you. Chà, chết nhỉ, chết quá anh em ạ. I'm Miss Dunyerzad's bodyguard. Here to see that she returns home safe and sound. Tuy tôi bảo với anh em là không nên gai núi nhiều, nhưng mà nhìn Blem thật anh em ạ. You've been gone for so long that your parents are worrying themselves. And if I refuse, it'd be easier. Hey, Dunyerzad! Stay out of this. You don't understand the situation. Anh em để ý đang nhìn vào cái gì đây? How much? Wait, how much more do I have to pay you? My lady, this isn't about Mora. I don't know what you think of us Eremites, but let me say that's why I'm here looking for you. Sure, it's knowing your health, carelessly. No, you're wrong. Mọi thứ đều ổn, nhưng mà nhìn quả mái nó nhìn hơi buồn cười anh em ạ. Every time I bring this up, they just change the subject. Mọi thứ đều rất là đẹp, nhưng mà mỗi cái quả mái nhìn rất là hay ấy. Đấy, mái hình chữ X. Yeah, I know it hasn't been easy for mother and father, and because she saved me. Sao nhà thiết kế có thể làm ra quả mái này nhỉ? My last chance. So I want to do something meaningful. Nhà thiết kế game có vẻ như thích kiểu mái mà cứ phải nằm ở giữa rồi qua tầm mắt đấy. Yes, I'm sure. Fine. I won't ask you to return, but let me make something very clear. I'm only doing this because... Thank you, dear. Sorry for being so rude. Don't worry about it, my lady. I did today's little excursion since this definitely... So, I'll let you hire me, my lady. Okay. Hey, looks like... I'm fine. My lady, stop trying to look tough. I'm sorry for worrying you too. If you don't mind, I'd let... Quả eo không chê vào đâu được. Giờ Lan thì đúng bài đấy. Giờ Lan thì đúng Blem. Well, if it isn't Dia, haven't seen you in nearly half a year. Word on the street is that you're a bodyguard. You get used to it. How about a menu over here? You got it, huh? Isn't this little Miss Homayani? Thank you, sir, but there's no... but please bring these two the best food you have. They're my new friends, so I want to be a good host for them. Yeah, we're already super grateful for everything you told us about Lesser Lord Kusanali. How about our coconut charcoal cakes? They're our signature snack, and they run cheap. Look, other customers over there are eating. They look kind of burnt and dry. Paimon will pass. Không ăn đâu. Xạo. Xạo, bà ngồi chắc cái gì không ăn. Paimon has personal preferences too, you know. Có sở thích cá nhân. Đứa. Dunyerzad, we asked a lot of people when we first arrived, and almost nobody was interested in Lesser Lord Kusanali. So, what made you want to follow her? Tại sao sùng bái vị thảo thần đó? Remember when you asked me if I knew how to meet the Dendro Archon? Even though I don't know how, I think I've actually seen her before. Hình như là đoạn dẫn yes, it was when I was a child. At the time, my illness had kept me bedridden for the better part of a year. I was stuck inside and couldn't make any friends. My younger self no longer had any hope. Then one night, at that moment, an ethereal voice... Dunyerzad, don't be scared. You don't have to cry. Thôi anh em tự đọc cốt truyện nhé. Vừa đọc mỏi không? Who are you? How do you know my name? Sao bạn lại biết tên mình? How do I explain this? You might not be able to understand, but actually, I know everything about you. Tiếp tục nào. Really? Thật sao? Of course. I know that you're scared of thunder, that you hate taking medicine every morning, and that you love counting the petals on your mom's skirt. Wow, you really do know everything. Bạn đúng là biết được. Bạn đúng là thảo thật. Dunyerzad, is there anything you want? Bạn có nguyện vọng gì không? What? Nguyện vọng gì không? Really? Bởi vì mình
I can't go anywhere or do anything. Huh? But aren't you a child? All children have wishes. Tell me what you want, and maybe I can make it happen. Nói cho mình biết đi. Đúng rồi, phải nói nhé. Can you make my illness go away? Thể khiến mình khỏi bệnh không? Oh. Mình năng lượng hiện tại của mình thì chưa thể làm được chuyện này. Chứ mình là thần nhưng mà mình vẫn không thể chữa bệnh. Vậy bạn có thể trở thành bạn của mình không? Cái này thì được. After that, the voice said, "Okay, I'll be your friend." Although my body was suffering during those days, that voice encouraged me and told me many wondrous things. Beyond my window was the flourishing Sumeru city. Beyond the city was a lush rainforest. And beyond that was the wall of Samio, deserts, and all of Tibet. Once I finally made it through that bout of illness, I couldn't hear that voice anymore. I told my mother about it, but she said that I must have been dreaming. But I know that